thưa quý vị và các bạn, một chút mang mát yêu thương với Nhánh Lan Rừng của nghệ sĩ ưu tú Thế Hiển. Giờ đây thì chúng ta sẽ cùng nhau trở lại với cảm giác rất xuân và tuổi trẻ quý vị nhé. Cần phải nói ngay với quý vị là ở đây á, khi nói về xuân và tuổi trẻ thì Quỳnh Hương không phải muốn nhắc đến ca khúc rất là nổi tiếng của La Hối và Thế Lữ đâu, mà chính là cái cảm giác rất là mùa xuân, rất là tươi trẻ của một người nữ nghệ sĩ ưu tú cũng rất là trẻ trung và mang tên Xuân này, đó chính là chị Ái Xuân. Mà chị Ái Xuân ơi, mọi người gặp chị ở ngoài đời đều nói là ở ngoài đời trông chị trẻ trung và xinh hơn lên hình nhiều lắm cơ. Vì sao lại có điều này? Chị có thể nói một chút xíu không ạ? Chắc vì là trong cuộc sống thì mình luôn luôn phải vui tươi. Mặc dù có thể bên trong mình hơi buồn chút xíu, nhưng mà mình vẫn phải vui và có nhiều niềm vui. Xuân thì có nhiều niềm vui xuân. Trong năm nay thì mình có rất nhiều niềm vui thành đạt nghệ thuật. Và con cái và gia đình. Như vậy thì với một cái sự viên mãn như vậy thì chị có thể mang đến cho các khán giả của chương trình của mình lần này một cái cảm giác xuân gì đó mà nó tươi mới hơn tất cả những gì mà khán giả đã được nghe chị Xuân hát về xuân được không ạ? Chắc chắn là được thôi, vì năm nay mình cũng có một bài hát mới mà nói về mùa xuân. Bài hát này nó cũng mang một phong cách vừa dân ca và vừa trữ tình. Thì trong bài hát như thế nào thì mong quý vị thưởng thức sẽ biết. Mai vàng nở mấy lần, xuân về người vui đón. Xuân nay được bao tuổi mà sao không thấy già? Tại hương xuân nồng thắm, tại mái khoe sắc vàng, tại vì anh đợi em nên xuân là em đó. Như lần đầu ước hẹn, xuân về tình kìa, chân ai vội bước kìa, môi ai thắm hồng, giọng ca em vừa buông thương thương nàng xuân về. Xuân xuân không hẹn mà xuân đến bên đời, hoa không chờ vẫn nở tỏa hương xưa. Tình xuân không.
xuân mãi quay về. Hoa sắc hương nồng xin gửi người yêu, cây xanh bốn mùa đâu phải chỉ riêng xuân. Em hát cho đời cho người mà em thương, hát cho đời cho người khúc tình xuân. Xuân về kia đúng hẹn cho thỏa lòng mong ước, hương xuân nhẹ lan tỏa mà anh luôn ngóng chờ. Tặng anh hoa và nắng, tặng anh câu hát mừng, giọng ca em vừa buông thương thương nàng xuân về. Xuân là em đó, xuân là em đó.